Xin chào quý vị và các bạn. Ngày hôm nay tôi mang đến cho quý vị và các bạn hai cái lệnh Ground và Smiler ở trong Photoshop. Đầu tiên thì tôi xin gửi lời cảm ơn đến tất cả những quý vị đã xem video của tôi và đăng ký cho tôi để tăng cái nguồn động lực cho tôi làm video. Cái lệnh ground là cái lệnh nó tự động. Mình chọn một cái vùng mà nó có trùng màu đó quý vị. Mình chọn một cái vùng mà nó có trùng màu nhỏ. Ví dụ ở đây tôi có một cái hoa, tôi muốn trang điểm nhấn mạnh thêm cho cái nhụy hoa này một tí xíu, thì tôi chọn cái vùng màu này. Đây tôi vào công cụ Lasso Tool, xong sau đó tôi khoanh một cái vùng rất nhỏ thôi, cái vùng rất nhỏ vào ở một cái cánh hoa này. Xong quý vị, và sau khi mình khoanh xong, mình chọn một cái vùng nhỏ đó là cái màu này rồi đó, thì quý vị vào Select thì có cái lệnh Grow này quý vị. Mình kích vào Grow, quý vị thấy lệnh này rất là thông minh và nó đã chọn cho mình hết tất cả những cái vùng mà mình có rồi đó quý vị. Thì đây nó có lệnh Grow này á, nó có hai cách làm. Cái cách thứ nhất là quý vị chọn ở đây Feature, xong quý vị Ctrl G lấy cái vùng này ra để mình chỉnh màu, mình nhấn màu, mình chỉnh sáng tối cho cái vùng này. Và cái cách thứ hai là mình tạo cho cái vùng này mình add cho nó một cái lớp mask, thì mình dễ dàng mình chỉnh hơn. Thì nếu mà quý vị Ctrl G thì từ đây mình Ctrl G là lấy ra được rồi, lấy được cái vùng này ra rồi đó quý vị. Đó, thì mình có thể chỉnh được cái màu sắc của vùng này. Nhưng mà ở đây á, thì mình làm chuyên nghiệp hơn á, thì quý vị Ctrl G cái lớp background này lên cho tôi một cái lớp layer 1. Rồi sau đó thì mình mới vào mình vẽ một cái dùng Lasso Tool, mình vẽ một cái vùng chọn nhỏ của cái màu mà mình cần lấy đó quý vị. Xong rồi mình vào Select, mình chọn Grow. Đó, thì bây giờ quý vị vào lại Select, vào Modify, quý vị cứ chọn Feature. Cái ảnh nào mà độ phân giải thấp á, thì quý vị chọn cho tôi là 1. Còn cái ảnh này á, thì nó rất là cao nên mình có thể chọn là 1.5. Xong mình OK. Thì để add cho cái layer 1 này một cái lớp mắt á, thì cái chỗ tôi để con chuột ở góc bên tay phải ở dưới mà tôi đang xoay nè quý vị, của giao diện Photoshop đó, nằm bên cạnh chữ FX nè. Đó, quý vị kích vào đây cho tôi một cái. Đó, thì bây giờ á, mình cũng có một cái kết quả tương tự hồi nãy. Nhưng mà cái này á, thì mình có thể thay đổi được cái nói chung về sau này mình làm mask quen rồi đó quý vị, mình có thể thay đổi được nhiều lắm. Xong bây giờ quý vị từ đây nè, nó đang khi mình add lớp mask á, thì nó chọn vào cái vùng mắt, nên mình lại phải kích chuột, mình chọn vào cái vùng ảnh nha quý vị. Xong rồi quý vị vào Image Adjustment, Color Blend. Đó. Khi mình bật cái bảng lên, mình có thể chỉnh màu cho được cái vùng này. Thì đây bây giờ ví dụ như tôi muốn cái vùng này nó đậm đà hơn, tôi cho lên một tí magenta, cho lên một tí xíu red, và mình cũng tăng một tí yellow. Thì bây giờ nó nổi lên sau khi mình OK rồi đó quý vị. Quý vị thấy cái nhụy của cái hoa đồng tiền này bây giờ nó nổi hơn hồi nãy rất là nhiều. Lúc nãy là đây nè quý vị.
bây giờ mình đã làm cho nó lên rồi, mà cái cách làm nó đậm màu lên mà nó rất là đẹp. Thì ví dụ như cái hoa này nó trùng màu mà mình không chọn được đâu quý vị. Mình chọn cái nó chọn hết cái hoa, cái lens grow đó nó chọn hết cái hoa. Bây giờ tôi sau khi thành công cái hoa đó rồi, bây giờ mình làm qua hoa này thì mình mẹt hai lớp này lại, và quý vị cũng cần chôn di lên một lớp. Sau đó mình cũng vẽ một cái, mình muốn thay đổi cái màu của cái nhụy này thì mình cũng vẽ một cái dùng laser tool đây quý vị. Mình vẽ một cái vùng chọn rất bé thôi. Tôi vẽ vào vùng chọn rất nhỏ ở trên cái hoa này. Rồi quý vị lại vào Select Grow. Đó, quý vị thấy nó cũng chọn cho mình hết tới đây. Ở chỗ này là màu sắc khác đó quý vị. Nếu mà cùng màu đậm như vậy nó chọn hết. Nhưng mà mình muốn chọn qua đây cũng rất là dễ. Quý vị lại vào Select, mình lại nhấn vào Grow thêm một lần nữa. Đó, nó chọn thêm cái vùng gần giống vậy. Nếu mình nhấn thêm lần nữa nó chọn ra ngoài này. Đó, thì cũng tương tự hình nãy, quý vị vào Select, Modify, Feature. Cái này là quan trọng nhất này quý vị. Mình làm lúc nào mình cũng nhớ là khi mình tách vùng ra mình phải chọn cho nó một cái feature. Ok. Xong rồi cũng vào bên cạnh cái chữ FX hồi nãy tôi nói đó, quý vị kích chuột vào add cho nó một lớp mắt. Đó là giờ mình tắt cái con mắt của lớp background đi thì mình có được cái vùng này. Thì bắt đầu những bài về sau này tôi trình bày là sẽ luôn luôn có cái lớp mắt. Lúc thì lớp mắt nó màu đen, lúc thì nó màu trắng, và mình cách chỉnh sửa nó làm sao mai mốt rồi có nhiều cái sẽ chỉnh tới phong cảnh đó quý vị, thì mình sẽ thực tập ở cái mắt là rất là nhiều. Rồi bây giờ hồi nãy là mình vào Image Adjustment, vào Color Balance. Bây giờ thì mình vào cái công cụ mà ở bên cạnh cái lớp mắt mà quý vị vừa mới vào đó. Mình kích chuột vào thì nó có một dãy led như vậy này quý vị. Quý vị vào Color Balance ở đây. Đó, thì nó cũng xuất hiện cho mình cái bảng mà nó nằm ngay đây này quý vị. Đó, nó xuất hiện cho mình một cái bảng cũng tương tự giống như bên kia. Thì mình cũng chỉnh màu. Nhưng bây giờ chỉnh màu bên này á, thì quý vị thấy là nó thay đổi toàn bộ cái ảnh luôn nè quý vị. Ví dụ như mình kéo màu vàng cái là toàn bộ màu vàng nó thay đổi, mình kéo màu xanh toàn bộ màu xanh nó thay đổi. Tại vì cái ở bên này á, cái tính năng của nó như vậy, nhưng mà quý vị yên tâm, mình chỉ chú tâm vào cái nhụy hoa này thôi và mình chỉnh. Rồi sau khi tôi chỉnh cái hoa này nó ra một cái, nó đậm đà lên rồi đó, quý vị kích chuột bên phải vào cái lớp mà Color Balance nó vừa mới sinh ra khi mình vào đây nè quý vị. Quý vị vào cho tôi cái lệnh Clipping Mask. Mình kích vào đây. Tôi để con chuột ở đây nè, mình kích vào đây. Đó. Quý vị thấy chỉ có cái nhụy hoa này nó bị thay đổi thôi, còn bên ngoài nó trở lại bình thường rồi. Đó. Thì làm bên này nó có cái lợi á, mình mất công làm thêm một cái động tác là create đó, clipping mask nữa, nhưng có điều là mình lợi hơn á, là mình có thể tăng giảm được cái opacity của cái màu sắc mình vừa mới chỉnh đây quý vị. Đó. Để tôi phóng lớn lên cho quý vị xem. Đó, mình chỉnh nó ra màu cam cam đó.
Thì bây giờ mình có thể hạ nó xuống nếu mình chỉnh mà bị đậm quá đó. Đó, quý vị thấy không? Rồi xong rồi, nếu mà quý vị mà thích nó chuyển màu nữa đó thì mình cũng lại vào cái chỗ đó, mình chọn cái Hue Saturation nè. Hue Saturation thì ở trên cái Hue này nó đổi màu hay lắm quý vị. Đó, nó đổi màu, nó cho mình rất là nhiều màu mà đặc biệt. Tôi thử dừng lại ở màu này. Ví dụ mình chỉnh tới đây, mình thử dừng lại ở ngay cái màu này. Xong mình cũng kích chuột bên phải vào Clipping Mask. Đó. Bây giờ quý vị thấy là Hue nó để Hue Saturation chỉnh cho mình cái màu nó ra màu đó được. Nên về màu sắc của hoa đó thì nhiều khi có nhiều cái hoa nó nhỏ quá, mình có thể chỉnh chơi. Mình chỉnh mình đăng Facebook chơi ha quý vị. Mà mình không đồng ý thì mình lại gấp nó bỏ vào trong cái hố rác. Rồi, đây là ngày hôm nay tôi mang đến cho quý vị là đầu tiên là cái lệnh là Grow, nằm trong Select Grow. Bây giờ mình tiếp theo thì quý vị lại cần Ctrl G lên một lớp và mình sử dụng cái lệnh thứ hai là lệnh Smiler. Thì cũng tương tự như vậy. Bây giờ cái ở trên này nè thì tôi chụp ra cái ảnh vậy, nhưng mà những cái bông hoa nó chưa được nổi lắm. Thì tôi muốn chọn những cái màu đậm ở trên này quý vị. Tôi làm cho nó bớt đập vào mắt mình đi, có thể làm mờ đi hoặc là làm như thế nào đó để cho mình chỉnh cho nó không còn những cái hoa của mình là nó nổi bật nhất. Thì tôi cũng chọn một vùng, tôi chọn cái vùng này ở trên cái lá này. Thì bây giờ tôi vào Select, tôi chọn Smiler. Đó, quý vị thấy tất cả những cái vùng nó cùng màu sắc với lại cái vùng mà tôi chọn á, thì Smiler nó đã chọn hết cho mình rồi. Và bây giờ cũng tương tự hồi nãy, mình vào Select, vào Modify, mình chọn cho nó một cái feature là 1.5. Ok. Xong rồi lại vào đây add cho nó một lớp mask. Đó. Thì bây giờ cái lớp mà mình vừa vẽ ra chọn nó là lớp này quý vị. Đó, thì tôi có thể vào đây tôi vào Hue Saturation. Mình chỉnh màu cho nó. Cái này rất là khó chỉnh ha. Rồi sau khi mà mình chỉnh vậy, quý vị cũng vào kích chuột bên phải vào cái Hue đó, quý vị kích vào Clipping Mask. Đó. Rồi bây giờ mình cho cái vùng nó sáng lên. Thì mình vào Level. Giờ tôi cho cái vùng nó sáng lên. Rồi, sau khi sáng đồng ý rồi, tôi cũng kích vào Create Clipping Mask. Đó, quý vị thấy nó sáng quá sáng chói luôn. Thì mình giảm cái opacity của nó xuống. Rồi. Sau khi mà đồng ý rồi á, thì mình mẹt lại ha quý vị. Bây giờ cái góc chụp này á, tôi chụp đứng từ trên xuống dưới, cho nên là tôi có thể làm mờ hết mấy cái chi tiết mà nó không phải là hoa.
thì quý vị vào Quick Selection Tool, chọn cái dấu cộng, sau đó mình chọn từng cái bông hoa. Cái quiz này nó chọn nhanh lắm quý vị. Đó, mình kích chuột vô một cái nó chọn hết trơn cái bông hoa rồi đó. Nó chọn rất là nhanh. Rồi bây giờ mình vào Select, mình invert để mình đảo ngược cái vùng chọn này lại. Rồi sau đó quý vị vẫn lại vào Select, Modify Feature, chọn cho tôi là 1.5, OK. Sau đó mình bấm Ctrl G. Đó, quý vị thấy mình lấy ra được một cái vùng mà nó không có cái bông hoa. Bây giờ thì mình chỉ việc vào Filter Blue, Space Blue. Đó, mình chọn một cái giá trị cho nó mờ đi. OK. Cái lệnh Space Blue này nó làm mờ, là nó làm mờ đều á quý vị. Làm mờ đều á, thì ở những cái nét mà nó giao tiếp giữa cái lá với bông hoa này á, thì nếu mình phóng lớn lên mình thấy nó không đẹp. Nhưng mà vậy thì nó cũng đẹp rồi, nhưng mà mình phóng lớn lên á thì mình thấy nó cũng không có như ý. Thì quý vị lại vào filter, quý vị vào blue, quý vị chọn cho tôi Gaussian Blue thêm một lần nữa. Thì Gaussian Blue á, nó có cái tác dụng nó làm mờ hay lắm, nó mờ từ cái viền, những cái viền nó mà làm mờ vào. Quý vị. OK. Rồi sau khi mình đã làm mờ được mình làm mờ được cái nền này rồi, nó mờ nhiều quá, tôi giảm cái opacity đi một chút xíu đó. Thì bây giờ cái bông hoa của mình nó nổi lên rất là rực rỡ, đúng không quý vị? Rồi mình chỉ mệt lại và xây lại. Để tôi giải thích thêm cho quý vị cái lệnh Smiler và một tấm ảnh khác đi. Để coi cái tấm ảnh nào. Tôi lấy một tấm ảnh này đi. Tấm ảnh này là tôi đứng ở trên nóc của cái nhà lao động ở thành phố, nhà văn hóa lao động đó. Tôi chụp xuống Hồ Xuân Hương thì được cái ảnh như vậy. Thì đầu tiên mình mở một cái ảnh ra thì quý vị Ctrl G, xong vào Ctrl L. Mình kiểm tra thử coi màu sắc của nó đã đầy đủ chưa. Ví dụ như đây nó thiếu cái màu, nếu mà cái thanh trận ở hai đầu này nè quý vị, mà nó không có vào là nó bị thiếu màu đó, thiếu sáng hoặc thiếu tối nha quý vị. Ở đây những tấm ảnh này sao nó đã tối rồi mà nó còn thiếu tối nữa đó. Tại lúc này trời sắp mưa. Rồi sau khi mình Ctrl L mình chỉnh được á, rồi á, thì quý vị nhìn thấy cái ảnh nó trong hẳn lên này. Nó nét mà nó trong hẳn lên đó, nhờ cái lệnh Ctrl L đó. Bây giờ tôi muốn làm cho những cái chi tiết ở trên này màu tối á quý vị, nó sáng ra. Thì tôi vào Lasso Tool, tôi khoanh một vùng ở cái vùng tối. Đây tôi khoanh một vùng ở cái vùng tối này quý vị.
Xong rồi tôi vào Select, tôi vào Smiler. Đó, quý vị thấy nó đã chọn hết tất cả những cái vùng tối rồi nè quý vị. Cứ tối là nó chọn hết trơn. Còn sáng nó không có chọn. Sáng nó chừa ra. Đó, thì bây giờ quý vị vào Select, Modify, Feature. Hai cái lệnh này nó cực kỳ quan trọng cho quý vị về từ giờ về sau mà quý vị chỉnh sửa những cái tấm ảnh phong cảnh á, là mình dùng nó nhiều lắm quý vị. Đó, mình chọn feature xong ok, lại tạo cho nó một lớp mask. Đó thì quý vị thấy tất cả những cái vùng tối ở trên cái ảnh này. Trên một tấm ảnh phong cảnh nó chỉ có vùng sáng hay vùng tối với vùng tối thôi. Nếu mình làm cân bằng hài hòa được hai cái vùng đó thì tấm ảnh của mình nó sẽ rất là đẹp, lung linh đó quý vị. Đó, bây giờ tôi làm cho cái vùng tối này nó sáng lên. Thì mình bấm Ctrl L. Xong mình dùng cái thanh này mình kéo ngược lại cho nó sáng lên quý vị. Đó, quý vị thấy nó sáng lên không? Nhưng mà mình mà làm sáng quá là nó rồi, sau khi được rồi mình ok. Đó thì tôi có một tấm ảnh như vậy. Đó, nó chỉ sáng nhúc nhích lên một chút xíu vậy thôi đó quý vị. Rồi sau khi đồng ý rồi á thì mình mẹt lại. Đó thì ngày hôm nay tôi giới thiệu với quý vị hai cái lệnh đó rất hay, rất ít người biết. Nó nằm ở trong Ground, nằm trong Select. Đó là Ground, nó chọn một cái vùng nhỏ cùng màu, nó không có chọn rộng lớn. Và Smiler thì nó chọn hết cả tấm ảnh luôn. Đó, ví dụ như ở đây mình chọn cái vùng mây này chẳng hạn. Và mình vào Select, Smiler. Đó, quý vị thấy tất cả những cái màu sắc mà nó trùng với lại cái mây này đã được nó chọn hết trơn rồi đó. Thì rất đơn giản. Giờ mình vào Select, Modify, Feature, mình chọn cho nó là 1.5, sau đó mình ok. Rồi quý vị cần Ctrl G lấy nó ra ngoài. Nếu mình mà không thích tạo mắt á, thì mình lấy theo kiểu vậy ra đó quý vị. Đó, mình cũng vẫn lấy được nó ra ngoài. Đó, cái feature là 1.5 thì nó làm cho cái đường này nó đẹp lắm, nó không có góc cạnh. Rồi xong mình cần Ctrl L để mình chỉnh sửa nó. Ví dụ mình cần Ctrl L hay Ctrl B chỉnh màu đi. Tôi Ctrl B, Ctrl B lên để tôi chỉnh cái màu. Ví dụ mình thích mây vùng đó nó ra sáng hơn chút, mình kéo màu vàng nha quý vị. Kéo nhích tí xíu thôi. Đó. Quý vị mà thích mây đỏ thì quý vị kéo màu đỏ lên. Đó là nó đỏ. Cả trên trời lẫn dưới nước nó đỏ luôn. Nhưng mà mây mà đỏ thì nó giả lắm. Mình chỉ làm sáng thôi. Nói chung là mình nhích một tí xíu vàng, khoảng lên 1 độ vàng thôi. Rồi ok. Sau đó rồi mình vào Ctrl L để mình cho nó sáng quý vị. Đó, mình mà kéo sáng lên quá vậy là nó bị cháy. Mình chỉ nhích một tí xíu thôi. Tấm ảnh mình lúc mà đi rửa ra nó đã rất khác rồi đó quý vị. Đây nè quý vị. Đó. Nãy nó tối mà bây giờ nó khác hẳn rồi đó. Thì khi mà mình chỉnh cân bằng được vùng sáng và vùng tối trên một tấm ảnh rồi thì quý vị nhìn thấy tấm ảnh của mình nó vừa có chiều sâu mà nó vừa có cái độ trong trẻo, lung linh của một tấm ảnh cảnh đấy quý vị. Rồi tôi đang giới thiệu với quý vị và các bạn đây là tất cả những cái công dụng mình chỉ chỉnh sửa trên Photoshop thôi. Còn khi nào đó tôi trình bày với quý vị và các bạn ở trên camera raw thì lúc đó mình chỉnh nó cũng dựa trên những cái nguyên lý như thế này.
Nó cũng có exposure kéo sáng tối, nó cũng có chỉnh sáng, rồi nó có shadow chỉnh tối, rồi nó có chỉnh nét. Nói chung là cũng dựa trên cái nền tảng của Photoshop để chỉnh thôi quý vị. Đó thì video của tôi ngày hôm nay đến đây là hết, và xin chúc quý vị và các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc, thành công ở trong cuộc sống. Và xin chào, hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những video sau.